Cuộc sống ngày càng nâng cao, nhu cầu về trang trí nhà cửa với những chậu cây cảnh đẹp đang là nhu cầu thiết yếu của mọi nhà. Nắm bắt được nhu cầu của khách hàng, khuôn chậu cảnh Tiên Yên ra đời, đáp ứng nhu cầu của quý khách hàng, tạo ra những mẫu khuôn chậu cảnh đẹp nhất để phục vụ khách hàng. Khuôn chậu cảnh Tiên Yên tọa lạc tại thôn Xóm Nương, xã Tiên Lãng, huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh. Cơ sở khuôn chậu cảnh Tiên Yên được biết đến như một nhà cung cấp chuyên nghiệp. Các loại khuôn chậu của cơ sở đã đáp ứng mọi nhu cầu cho các xưởng sản xuất chậu cảnh trong và ngoài nước. Với bàn tay khéo léo tỉ mỉ của những người thợ cơ sở đã cho ra đời hàng trăm mẫu khuôn chậu cảnh lớn nhỏ, có thẩm mỹ đẹp bậc nhất và độ bền cao. Chúng tôi luôn nghiên cứu tìm tòi, sáng tạo những mẫu khuôn chậu đẹp nhất, phù hợp với thị hiếu người tiêu dùng để đáp ứng nhu cầu của khách hàng. Khuôn chậu được sản xuất từ vật liệu silicon, composite, mang lại sự chuyên nghiệp, độ bền, tính thẩm mỹ cao. Khách hàng mua khuôn chậu cảnh sẽ được miễn phí tư vấn, chuyển giao các kỹ thuật làm chậu cảnh, sơn chậu, mở xưởng sản xuất. Cơ sở chúng tôi hoạt động trên phương châm lấy sự hài lòng của khách hàng làm động lực để sản xuất, mang lại sự hài lòng tốt nhất cho khách hàng. Khuôn chậu cảnh Tiên Yên rất vui khi được đón chào quý khách, cũng như tư vấn hỗ trợ, tiếp nhận mọi ý kiến đóng góp của khách hàng qua số hotline 0975 338 414 hoặc website khuôn chậu.com. Rất hân hạnh được phục vụ quý khách.